Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm tiếp cái món bánh bò mà trong video lần trước thì cũng có nhiều bạn góp ý và cũng như là thắc mắc á. Thì mời các bạn đăng ký kênh để nhận các video mới nhất. Mình dùng đây là 250g bột gạo. Thì một chén này là 150g và hai chén là 250. 50g bột năng hay là bột mì tinh để cho cái bánh của mình nó có cái độ dai ngon. 4g men nở khô thì mình lường bằng cái muỗng cà phê, 2 muỗng lưng là 4g hoặc là 1 muỗng dung. Mình dùng cái hiệu này các bạn có thể tìm mua trong những tiệm tạp hóa lớn ở chợ. Một ống vani dạng bột, tí xíu muối cho cái bánh nó ngon. 150g đường, các bạn có thích ngọt hơn có thể tăng lên. 200ml nước dừa tươi. Thì nếu nước dừa tươi này các bạn có thể thay thế bằng nước lọc. Thì mình dùng nước dừa tươi á, cho nó ngon, cũng như là bột nó cũng dậy nhanh nữa. 250ml nước cốt dừa. Thì nước cốt dừa này là nước cốt dừa lõn thôi. Tại vì một chút nữa mình sẽ dùng nước cốt dừa để chan lên á. Rồi bây giờ mình sẽ dùng 2 muỗng canh nước ấm. Mình cho vào 1 muỗng cà phê đường. Rồi các bạn sẽ lường cái phần men mình cho vô. Men này không cần kích hoạt, nhưng mà mình làm để cho các bạn dễ nhận biết là men của mình còn hoạt động hay chưa. Nếu như mà nó không hoạt động thì mình bỏ luôn, khỏi hư thao bột của mình ha. Rồi tiếp tục thì mình cho nửa chén đường vô trong cái chảo nè. Cho tí xíu muối vô luôn. Một ống vani, các bạn cũng có thể thay thế bằng lá dứa. Cho hết 200ml nước dừa tươi vô, 200ml nước cốt dừa vô luôn. Mình khuấy cái hỗn hợp này sơ rồi các bạn bắt lên trên bếp. Bật bếp lên thì mình khuấy cho cái hỗn hợp nước đường của mình nó tan ra, cũng như là nó sôi nóng lên. Sau khi mà đường nó tan hết rồi thì các bạn tắt bếp ha, không cần phải sôi nhiều. Tắt bếp rồi mình nhắc xuống khỏi bếp để mà mình để cho nó nguội bớt, đừng có nóng quá. Tiếp theo đó thì mình sẽ cho hết bột vô trong cái thau. 250g bột gạo thì các bạn dùng hiệu nào cũng được hết. 50g bột năng, tương đương 3 muỗng canh đầy. Trộn đều hai loại bột lại với nhau. Rồi cái nước men mà các bạn thấy nó nổi lên trên mặt vậy là men còn hoạt động ha. Mình sẽ cho hết vô đây luôn. Nếu như các bạn mua cái gói men mới á, thì mình cho trực tiếp vô trong bột, không cần kích hoạt. Rửa tay cho sạch rồi mình sẽ bóp bằng tay. Tại vì trong tay của mình nó sẽ có cái hơi ấm làm cho bột của mình nó nhanh nở hơn. Khi mà cái nước đường và nước dừa hồi nãy á, nó còn ấm ấm thì mình sẽ cho vô bột. Nếu như các bạn gờ tay vô mà thấy nó còn nóng quá thì mình phải để cho nó nguội bớt ha. Cho vô từ từ và mình bóp. Nước đường mà nó sôi mà nó nóng quá là men nó bị chết ha. Chỉ cần ấm ấm tay thôi. Cho vô từ từ rồi mình bóp. Thì mình cho vô khoảng chừng 1/4 nữa của cái nước đường ha. Cho vô và các bạn nhồi. Bột nó sẽ hơi đặc vậy nè. Mình nhồi á, nó nhanh dậy hơn. Và nhồi liên tục trong 10 phút. Mình nhồi được 10 phút thì bây giờ cái bột của mình á, các bạn mình cầm lên á, nó có cái cảm giác là nó lỏng và nó chảy xuống vậy nè. Chứ nó không có đặc ha. Nó lỏng mà nó chảy vậy là nó được nè. Và bột không dính tay nữa. Đây, nó lên những cái bong bóng bọt vậy nè, là bột của mình nó đã dậy ha. Các bạn nhồi mà khi nào thấy có bong bóng vậy là mới đạt nè. Còn nếu chưa có bong bóng thì có thể nhồi thêm. Rồi mình sẽ cho hết toàn bộ cái phần nước đường dừa hồi nãy vô. Và cho vô thì mình bóp đều. Mình cho vô 2-3 lần để mình bóp để cho cái bột của mình nó dễ tan ha. Cái cách này là cái cách để mà mình làm bánh bò nổi không có bị thất bại á. Cho hết toàn bộ nước dừa vô rồi thì bây giờ các bạn dùng cái bàn tay của mình á, mình sẽ khuấy đều lên để cho bánh của mình nó có được nhiều rễ tre và mình hấp lên nó mềm xốp.
Xong hết thì các bạn rây nó qua cái rây để cho bột của mình nó mịn. Rồi, vậy là mình đã làm xong cái bước nhồi bột cũng như là chuẩn bị ủ ha. Bây giờ mình sẽ đậy lại. Mình sẽ ủ từ 2 cho đến 3 tiếng đồng hồ tùy theo cái thời tiết lạnh hoặc là nóng. Và mình để đây mình ủ. Ủ đến khi nào mà các bạn thấy cái bột của mình nó xuất hiện nhiều bong bóng bọt. Đó, nó lên nhiều bong bóng và nó sủi bọt, như vậy là bột mới đạt. Cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình sẽ trộn đều và mình đánh cái bột lên cho nó đều thêm một lần nữa. Có dầu ăn vô cái bánh của mình nó sẽ có cái độ mịn. Thoa một lớp dầu ăn vô trong cái sửng mà mình chuẩn bị mình hấp bánh. Cho cái sửng của mình hấp trước cho nó nóng lên. Cũng như là cho cái nồi nước nó sôi lên ha. Và với công thức này thì mình cũng làm thêm cái bánh bò nướng trong cái khuôn bánh khọt. Thoa dầu ăn vô đều cái khuôn. Và để lửa nhỏ mình sẽ cho bột vô. Cho vô những cái khuôn này. Có bạn hỏi mình là bột này có thể làm bò nướng được không, hoặc là bò hấp được không á chị, cho nên hôm nay mình làm một công thức và 2 loại bánh luôn. Các bạn đậy nắp lại và mình nướng lửa nhỏ đến khi nào mình thấy nó vàng quay trở lại cái nồi hấp thì mình hấp cho cái sửng nó nóng lên Bây giờ các bạn sẽ cho bột vô ha. Và các bạn nhớ là nước trong nồi phải sôi thì mình mới cho bột vô. Đậy nắp lại và mình hấp với lửa vừa 20 phút. Trong lúc hấp không được dỡ nắp nồi. Cái bánh nướng thì bây giờ các bạn thấy nó vàng không? Nó vàng cái mặt dưới nè. Giờ mình sẽ trở bề nó lên ha. Vàng rất là ngon nè. Mình để lửa càng nhỏ thì cái bánh nó càng vàng đẹp. Trở đều nó lên hết luôn. Cái nắp trong mình thấy nó vàng vàng vậy nè, rồi mình trở bề nó lại. Còn nướng không có nắp trong thì các bạn nhớ canh chừng. Nó vàng đều thì mình gấp bánh ra luôn. Bánh nở rất là mềm ngon. Mình sẽ cho bột vô tiếp. Và nướng đến khi nào mà mình thấy nó vàng đều thì mình lấy ra. Rồi mình sẽ lấy cái này ra. Bánh mềm ngon và nó vàng cũng đẹp nữa. Sau 20 phút mình hấp bánh thì mình tắt bếp và mình mở nắp ra từ từ. Wow, cái bánh nó nở nè. Nó nở cao ở giữa luôn và nó nở bung cánh luôn. Và mình để cho nó nguội ha. Trong lúc chờ bánh bò hấp nguội thì mình thưởng thức cái món bánh bò nướng. Bánh bò nướng này các bạn ăn nóng thì nó sẽ ngon hơn nó thơm và nó giòn giòn ở ngoài viền. Còn chờ cái bánh kia nguội lâu lắm cho nên mình ăn trước cái bánh bò nướng. Đây, bánh mềm ngon, xốp xốp, không có bị cứng. Bên trong thì có nhiều rễ tre và ăn rất là ngon và béo luôn. Tiếp tục cái bánh bò hấp. Bây giờ nó nguội hoàn toàn rồi. Bánh xung quanh nè các bạn, nở đều và mềm ngon. Bây giờ sẽ lấy bánh ra ha. Bánh này có nước cốt dừa đó cho nên nó cũng không có dính. Hồi nãy mình cũng có thoa dầu ăn trước trong cái khuôn nữa. Đây, một ổ bánh bò hấp. Bánh mà trắng tươi là các bạn nhìn thấy là biết nó nở ngon rồi đó. Còn nếu mà các bạn làm bị chai mình hấp lên nó không có nở, là bánh bị chai. Chai thì cũng có rất là nhiều nguyên nhân. Ủ bột chưa tới, hoặc là các bạn cho nước quá nóng, men bị chết. Ngon lắm luôn. Bánh nổi cù lao, chính giữa mềm và xốp, rất là nhiều rễ tre. Bánh các bạn có nước dừa tươi vô thì cái bánh nó trong khe, rễ tre nó trong khe luôn.
Bánh này mình để qua ngày hôm sau ăn vẫn mềm ngon, không hề bị cứng nha. Rồi mình sẽ cắt ra những cái miếng vừa ăn. Các bạn có thể ăn không vậy cũng ngon, mềm ngon. Mình cũng có cho đường rất là vừa rồi. Và nếu không thích ăn không thì mình thắng thêm nước cốt dừa. Nước cốt dừa này thì mình thắng bằng bột gạo á, cho nó ngon. Rồi xong mà mình sẽ chan nước cốt dừa lên. Mình thắng 200ml nước cốt dừa và 1 muỗng canh bột gạo khuấy chung. Cho lên đây một ít mè rang. Vậy là mình đã hoàn thành 2 món bánh chỉ với một công thức pha bột: bánh bò hấp rễ tre và bánh bò nướng rễ tre. Ngon lắm luôn. Bây giờ xin mời các bạn cùng thưởng thức cái món bánh bò hấp chan với nước cốt dừa. Bánh mềm xốp nè, có nhiều rễ tre và bột nó nở đều, không hề bị chai. Béo nước cốt dừa và độ ngọt cũng vừa luôn. Thơm lắm luôn, thơm cái mùi bánh bò men ủ, rất là ngon luôn. Và đến đây thì video của mình sẽ kết thúc. Các bạn vui lòng like, đăng ký kênh cũng như là chia sẻ các video ủng hộ mình. Mọi ý kiến đóng góp hãy để phần bình luận bên dưới nha. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.